Cái này chắc được này. Để luôn. 1, 2, 3. Ok. Quá đã. Ồ, con chú bò. Bò ơi, bò à. Ê. Đây, bò đây. Hello. Có cái hồ cá. Hồ đó để là chứa nước để tưới cây, tưới rẫy đó, để bắp trên này này. Trên này có cây bắp đẹp. Đây, bắp. Đây rồi để bắt luôn. Ô, có trái ra nè mọi người nè. Nhưng mà chưa có lớn. Đây. Có bắp luôn. Thấy chưa? Tí nữa mình bẻ một trái mình vô mình luộc nha.
hư chứ không phải già, cái này hư rồi. Để mình lấy đi quả khác. Cái này chắc được này. Để luôn. 1, 2, 3. Ok, quá đã. Mình sẽ vô lại. Hello chú bò. Một xíu thì có lớn, chắc phải đợi mấy tháng nữa mới chín ăn. Đây là mình đi lại cái hồ cá. Nói vậy chứ mặt sâu lắm á.